Vào năm 2003, một chiếc hộp lạ lùng được giao bán trên trang thương mại điện tử eBay. Người giao bán có tên là Kevin Manit, một chủ doanh nghiệp đồ nội thất kiêm nhà sưu tập đồ cổ. Chiếc hộp lạ lùng này có tên là D-Book, mang hình dáng của một hộp đựng rượu bằng gỗ có 2 cánh cửa. Nhưng nó có gì đặc biệt đến nỗi mình phải làm một video. Chào mừng đến với câu chuyện của ngày hôm nay, đến với sự thật về D-Book, chiếc hộp bị nguyền rủa đáng sợ nhất trên thế giới. Chính cái tên D-Book cũng đã gợi lên một cảm giác ghê rợn, đáng sợ. Theo thần thoại Do Thái, thì D-Book là một linh hồn lệch lạc, hay nó còn có nghĩa là bám lấy, bấu víu lấy. Suy rộng ra, nó có nghĩa rằng một linh hồn có thể bám lấy một vật chủ nào đó cho đến khi làm cho người bị hại thân tàn ma dại, hoặc cho đến khi nó bị trục xuất bởi một nghi lễ trừ tà. Thần thoại của người Do Thái kể lại rằng D-Book liên quan đến một con quỷ có thể khiến con người phải chịu đau khổ. Nó chiếm hữu, khống chế tâm trí họ, điều khiển họ làm những việc nguy hiểm như tấn công người khác, tạo những cái bẫy chết người. Những người thân xung quanh người ấy cũng sẽ gặp những điều xui xẻo, đôi khi ảnh hưởng đến cả tính mạng. Trong sách Samuel của Kinh Thánh Cựu Ước có kể về một lần vua Saul bị quỷ ám. Ông quằn quại đau đớn, đôi lúc bị mê man và nói sảng. Tùy tùng của nhà vua khi đó là David đã đến cầm đàn hạc của mình, gảy lên một khúc nhạc du dương, êm dịu. Chính tiếng nhạc ấy đã tác động khiến cho từ người vua Saul thoát ra một thứ khói đen kỳ lạ. Đó chính là D-Book, con quỷ đã ám hại vua Saul và dân tộc của ông. Nhờ chiến công này, David càng được vua Saul tin tưởng và sau này anh trở thành người kế thừa ngôi vị vua của người Do Thái. Một truyền thuyết khác kể về D-Book như một con quỷ xuất thân từ linh hồn của một người đàn ông. Nó chuyên chiếm hữu cơ thể phụ nữ vào đêm tân hôn. Ban đầu nó gợi khoái cảm ở họ bằng cách hóa thành đám khói chui vào âm đạo. Người phụ nữ gần như bị khống chế hoàn toàn và có thể gây hại cho chồng sắp cưới của mình. Một câu chuyện tương tự được ghi lại trong sách Tobit của Kinh Thánh Cựu Ước. Sarah, người con gái xứ Ebatana, được sinh ra trong một gia đình khá giả. Cô rất thông minh, xinh đẹp, lại vô cùng đảm đang việc nhà nên được rất nhiều chàng trai trong vùng để ý. Nhưng kỳ lạ thay, cứ đến đêm tân hôn là các chú rể bị chết không rõ nguyên nhân. Đến người thứ 7 đã bỏ mạng, khiến người trong vùng nghi ngờ Sarah lập mưu giết chồng để chiếm tài sản. Cả gia đình Sarah đang hạnh phúc bỗng phải sống trong sự kỳ thị, mắng nhiếc của người đời. Cho đến khi Tobias xuất hiện, cậu là họ hàng xa của Sarah, đến hỏi cưới cô. Biết câu chuyện bất hạnh của cô gái, Đức Chúa Trời đã sai tổng lãnh thiên thần Raphael xuống trần để hỗ trợ Tobias. Trên đường đến nhà Sarah, họ có đi qua một con sông. Tobias thấy nước mát nên xuống sông để rửa mặt, thì bất thình lình một con cá khổng lồ trồm lên ngoạm lấy chân cậu lôi xuống. Thiên thần Raphael lập tức hỗ trợ Tobias rút chân ra và giết con cá. Khi lôi xác cá lên, Tobias định vứt đi thì Raphael ngăn lại. Ngài yêu cầu cậu mổ bụng nó, lôi tim gan mật mang theo, phòng khi sau này có việc dùng đến. Khi đến nhà Sarah, Tobias rất thương cảm, cậu an ủi và quyết định sẽ giúp tìm ra chân tướng sự việc. Thiên thần Raphael nghe xong liền hiểu ngay ra vấn đề. Ngài xác định những người chồng của Sarah bị chết là do một con quỷ tên là Asmodee. Vì quá yêu Sarah nên nó đã nhập vào người nàng và hại chết bất cứ ai dám cưới nàng làm vợ. Raphael chỉ dẫn Tobias dùng gan tim mật của con cá làm một loại bùa chú trừ tà để đuổi con quỷ. Đến lúc nửa đêm, quả nhiên con quỷ hiện ra định xông tới tấn công cậu thanh niên như những người chồng trước. Nhưng bùa chú từ nội tạng của con cá mà Tobias đã chuẩn bị từ trước đã phát huy tác dụng. Mùi tanh nồng nặc tỏa ra đã khiến con quỷ Asmodee cảm thấy hoảng sợ liền bỏ chạy. Nó chạy mãi đến vùng thượng Ai Cập. Nhưng có ngờ đâu, vị tổng lãnh thiên thần đã chờ sẵn từ bao giờ. Ngài dùng phép thuật tạo ra những dây trói chặt con quỷ lại và tống nó xuống hỏa ngục. Từ đó, Sarah đã được cứu khỏi lời nguyền của con quỷ và Tobias đã cưới cô làm vợ, được cha mẹ cô cho kế thừa toàn bộ gia sản để trả ơn vì đã cứu con gái mình. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng con quỷ Asmodee ấy chính là lấy nguồn cảm hứng từ quỷ D-Book của người Do Thái. Trở lại câu chuyện của nhà sưu tập đồ cổ Kevin Manit. Khi giao bán chiếc hộp có tên D-Book, ông ta đồng thời cũng kể lại một câu chuyện ly kỳ pha lẫn rùng rợn. Ông viết rằng mình có chiếc hộp từ một phiên đấu giá tại thành phố Portland, bang Oregon, Hoa Kỳ. Người giao bán khi ấy là một phụ nữ trung niên. Bà ta kể lại chiếc hộp thuộc sở hữu của người cô mình năm nay đã 103 tuổi và qua đời cách đó chưa lâu. Bà cô là người Do Thái chính gốc từng sống sót qua cuộc diệt chủng của Đức Quốc xã trong Thế chiến thứ hai. Không rõ từ đâu mà người phụ nữ này lại có chiếc hộp, chỉ nghe kể lại rằng bà tìm thấy nó trong đống đổ nát của khu vực người Do Thái sinh sống. Thấy những họa tiết đẹp trong chiếc hộp, bà đã mang về giữ trong nhà cho đến khi mất. Tuy nhiên kể từ khi có chiếc hộp, trong gia đình xảy ra nhiều chuyện không may mắn. Nhưng bà không vứt nó đi vì sợ nó lại gây hại cho người khác. Thậm chí, trước khi mất, bà cẩn thận căn dặn con cháu hãy chôn chiếc hộp cùng mình để nó không còn tác oai tác quái nữa. Nhưng tiếc thay con cháu của bà không làm theo điều ấy. Họ cho rằng hành động chôn vật thể với người chết là trái với truyền thống của người Do Thái. Vì vậy, người cháu gái đã đem giao bán nó. Những câu chuyện kỳ lạ đáng sợ của chiếc hộp D-Book không làm chùn bước một người ham mê đồ cổ như Kevin Manit. Ông vẫn quyết định ra giá và lấy chiếc hộp về nhà để thỏa mãn trí tò mò của mình. Quả nhiên chiếc hộp mang lại cảm giác hơi rờn rợn với Manit. Khi mở nó ra, ông thấy bên trong là một số món đồ khá lạ lùng.
Chúng bao gồm một pho tượng nhỏ hình thù kỳ dị, 2 lọn tóc dài của phụ nữ, một miếng đá granite, một nụ hồng bị héo khô, 2 đồng xu cổ và một chiếc đèn cầy. Kể từ khi để chiếc hộp trong cửa hàng nội thất, một loạt các sự kiện xui xẻo xảy ra. Một lần, các cánh cửa kính trong cửa hàng của Manit bỗng nhiên bị vỡ mà không rõ nguyên nhân. Kinh khủng hơn, cô nhân viên của ông bị nhốt trong phòng và không thể mở được cửa. Chứng kiến sự việc đã làm Manit vô cùng hoảng hốt. Ông còn phát hiện ra quanh cửa hàng của mình còn nồng nặc đầy những mùi như nước tiểu mèo. Manit lập tức đem chiếc hộp đi khỏi hiện trường. Nhưng lạ thay, ông không vứt đi mà lại mang cho người mẹ già của mình. Dường như có một thứ năng lực bí ẩn nào đó xúi giục ông vậy. Nhưng chỉ vài phút sau khi nhận chiếc hộp từ con trai, mẹ của Manit lên cơn đột quỵ suýt chết. Bà lập tức trao trả cho ông và yêu cầu ông vứt hoặc phá hủy nó đi. Tuy nhiên một lần nữa, thứ năng lượng quái quỷ nào đó lại xúi giục Manit đem chiếc hộp đi búc đến cho những người họ hàng. Liên tiếp những việc xui xẻo xảy đến khiến họ không ai dám giữ nó lâu. Không còn cách nào khác, Manit đã mang chiếc hộp quỷ ám về nhà. Đêm hôm đó, ông cảm giác như có những bóng đen lượn lờ trong giường ngủ. Ông cũng liên tục gặp ác mộng đáng sợ. Vì thế năm 2003, Manit đã quyết định giao bán chiếc hộp trên eBay. Chiếc hộp sau đó lưu lạc qua nhiều người chủ nhân. Manit có tìm hiểu thì biết được rằng tất cả họ đều gặp phải chuyện xui xẻo. Đặc biệt, họ đều cảm giác như có bóng dáng của một người nào đó thấp thoáng trong nhà. Chưa hết, tất cả khu vực nơi chứa chiếc hộp đều nồng nặc mùi khai của nước tiểu mèo. Cuối cùng chiếc hộp đến được tay của một vị giám đốc bảo tàng tên là Jason Huston. Ông ta cho rằng câu chuyện kỳ bí của chiếc hộp sẽ thu hút nhiều khách đến tham quan. Huston trưng bày nó tại góc nổi bật nhất trong bảo tàng. Từ đó nhân viên lẫn khách tham quan liên tiếp gặp những tai nạn lạ lùng như rách đổ, bị té ngã, bầm dập ở cơ thể. Quá hoảng sợ, Huston sau đó tặng cho một người bạn khác cũng là giám đốc bảo tàng. Số phận chiếc hộp cho tới nay không còn được nhắc đến nữa. Câu chuyện của chiếc hộp đã tạo nguồn cảm hứng cho các nhà làm phim của Hollywood. Năm 2012, tác phẩm điện ảnh kinh dị Possession ra đời với nội dung chính về một chiếc hộp ma quái. Một cô bé đã nhặt được nó trong đống đổ nát từ căn nhà cũ. Từ đó trong gia đình của cô xảy ra nhiều chuyện không may. Bản thân cô bé ấy liên tục có biểu hiện đáng sợ và bị con quỷ chiếm đoạt linh hồn. Đến cuối cùng, vào năm 2021, Kevin Manit đã thổ lộ với tạp chí Input rằng câu chuyện chiếc hộp đi book hoàn toàn là hư cấu. Ông nói, cái hình chạm khắc trên chiếc hộp chính là do tôi làm. Viên đá granite trong hộp cũng là do tôi tạo ra. Ông chia sẻ rằng mình sáng tác một câu chuyện kinh dị nhằm để thu hút sự chú ý và dễ bán nó hơn trên eBay. Nói về truyền thuyết chiếc hộp đi book này, một nhà nghiên cứu tâm lý đã giải thích rằng những người mua nó đã chuẩn bị sẵn sàng cho những thứ tồi tệ sẽ xảy ra. Bộ não của họ tin rằng mình bị nguyền rủa. Cho nên bất kỳ sự việc không may nào cũng được họ lý giải theo hướng nguyên nhân do chiếc hộp gây ra. Đó là hiệu ứng tâm lý điển hình khiến người ta vô tình tin rằng chiếc hộp này thực sự có con quỷ gây hại cho ai nắm giữ nó. Vậy các bạn nghĩ sao về câu chuyện chiếc hộp đi book này? Hãy comment cho mình biết nhé! Xin cảm ơn đã theo dõi câu chuyện cùng mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video sau.